cô dâu bùng 350 mâm hay là 150 mâm? Theo anh Long, chủ tiệc đặt nhà hàng 150 mâm cỗ và có nhờ mua thêm thực phẩm tươi để nhà gái tự mang về chế biến thêm 200 mâm. Tối ngày 1 tháng 10 thì anh Vũ Thế Long, chủ cửa hàng Tâm Phúc, phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên xác nhận với phóng viên về số mâm cỗ bị nhà hàng bị bùng. Và theo như đó thì cô dâu đặt nhà hàng là 150 mâm cỗ, có đầy đủ các món và dựng rạp ở phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ với tổng chi phí là 202 triệu đồng. Ngoài ra thì nhà gái cũng nhờ nhà hàng mua thêm thực phẩm tươi khoảng 30 triệu đồng để gia đình có thể tự mang về chế biến thêm khoảng 200 mâm cỗ khác, anh Long chia sẻ. Chủ cửa hàng cho biết thì anh đã trình báo với cơ quan công an về việc bị bùng 150 mâm cỗ cưới cùng với số tiền mua hộ thực phẩm và tổng chi phí rơi vào khoảng 232 triệu đồng. Và trao đổi với nhóm phóng viên thì chỉ huy công an phường Mường Thanh xác nhận anh Long đã có đơn trình báo về việc bị bùng 150 mâm cỗ cưới. Và tối cùng ngày thì công an thành phố Điện Biên Phủ đã tìm thấy cô dâu bùng tiệc cưới và sẽ mời người này về trụ sở công an để làm rõ sự việc. Ôi, tan hoang lắm. Đây mọi người này, em cũng ra để mua đây, mọi người mua về được để ăn được như nào thì ăn, không thì thôi. Ship thì cũng không thể ship được đâu mọi người ạ. Đồ nhiều như này người ta cũng chẳng có người để mà ship. Mọi người ai qua giúp được chỗ này là cái gì nhỉ, địa chỉ gì nhỉ? Đây là gần một bên khách sạn A1 nha mọi người. Đấy. Trời ơi, đồ ăn này. Gắn rồi. Đồ ăn rải khắp nơi luôn ấy. Em cũng... Thôi đừng có trả người ta nữa. Mua được bao nhiêu thì mua. Ngọc Diền ơi, ra đây mua đồ cho về mà ăn trung thu cũng được. Ăn được cái gì thì ăn, không thì mình về mình ấy. Sư nhìn như này sót quá. Đây này. Thì like lên để mọi người biết nhé. Mọi người ra mua giúp cho người ta đi. Chỉ 500.000 một mâm, người ta có bán món lẻ 150 mâm, ngán ngát khắp nơi luôn ấy. Chị Hiền ơi, bị nhà hàng làm tiệc cưới ấy, 150 mâm bị bom cả 150 mâm ấy. Đây, nhìn này, mọi người ơi, đây em quay rõ cho mọi người nhé. Đồ ăn chắc là cũng chưa bị hư hỏng gì đâu. Các đồ này thì mọi người về nhà vẫn ăn được hết ấy. Soi ra hỏi cái gì nữa mà hỏi, mua cả mâm đi. Chứ hỏi làm gì? Cá gì, cá này là cá gì? Ôi nhìn, em nhìn mà em cảm giác như là ngất mất. Thật sự là ngất. Chắc giờ này người ta cũng chẳng ship được đâu vì nhiều quá ấy mọi người ạ. 150 mâm không thể ship được đâu, mà kể có ship thì phải đến tầm tối, chiều tối thì lúc đấy nó cũng hỏng rồi. Mọi người cứ qua mà lấy đi, giúp người ta một tí. Đấy, đồ này em quay lên luôn như này. Nhìn thương dã man đấy. Ôi, có ship không? Em cũng không biết, em chỉ là đi mua thôi mọi người ạ. Em đang đứng ở đây này. Chán. Làm nghề nhưng mình cũng hiểu cho người ta ấy. Đây này. Đồ này rải khắp nơi như này. Thảo ơi, chị cũng không biết nữa. Chị chỉ ra mua nguyên cả mâm thì người ta lấy 500.000 thì chị cũng cứ mua nguyên cả mâm thôi, chứ chị cũng chẳng chọn món. Giờ này chọn món người ta cũng khổ ra ấy. 500.000 thôi. Đây không có túi mà đựng nữa này. Bây giờ bán người ta cũng không có túi để mà đựng. Đây chị bác Thu ơi, có ra mua giúp người ta không? Em quay lên như này cho mọi người biết. Đấy. Đức Mạnh Thanh Tú chả biết như ai nữa thì cứ kể nó đi. Út đâu? Huyền Lương ơi, 500.000 một mâm thôi em ạ. Đấy, khổ thân, thật sự khổ thân lắm ấy. Mọi người ra mua giúp đi. Em nắng nôi nhưng mà thôi cũng thả để ra mua giúp, ăn được cái gì thì ăn, mà không ăn được cái thôi chứ. Một vài mâm, 10 mâm, 5-10 mâm thì vẫn được, chứ 150 mâm em thấy sót quá nên em cứ thôi phi ra mua cho người nhà về tối ăn được cái gì thì ăn, không thôi. 150 mâm mọi người này. Đây này, trời ơi nhìn này. Mọi người cũng đến ủng hộ đây rồi. Đấy, khổ lắm, rải rác khắp nơi. Nói thật giờ mà cái này không ai mua giúp người ta, đồ cũng chả biết đổ đi đâu ấy. Không có người cắt, mình tự vào lấy ấy, kiểu thế.
Không có túi mà đừng nữa đấy. Khổ giá mà. Nhìn này, ngàn ngát hết. Toàn bộ đồ thật dã man thật đấy. Ôi, biến cảnh. Đây mọi người qua đây mua nhá. Ở ngay cạnh khách sạn Đắp Môn. Khổ lắm nhỉ. Hai cái tên này phải mấy đời rồi anh chú thì đấy vào cái gì đấy. Thì chả có túi mà đừng đấy. Huyền Lương ơi, 500.000 một mâm thôi em ạ. Thật Hương ơi, ác thật đấy. Cô lên xem mua được gì mua cho người ta đi. Ai? Bầu thế vẫn lao đi. Cái bà anh ba chở. À bà anh ba chở. Em bảo ra nhưng mà giờ cũng chả có túi, người ta cũng chẳng có túi mà đừng nữa mới khiếp. Định vào hồ shop kia. Ừ. Thiếu mỗi con cá là không biết được. Đây đang quay cho mọi người đến. Mang ra trả thôi chứ là thế nào. Thế cái người ta có shop ở đâu kìa. Thế giờ biết làm gì chả có người ấy. Người Thấy nhân viên với người chả thấy nhân viên giờ cũng tan tác người nơi ấy. Làm con tôm. Là con tôm đó. Nhiều người hỏi lắm. Nhiều người hỏi để cho người ta đăng mua. Nhiều người hỏi. bây giờ ai cũng túi đây đây. Mình đi đổ được tiền. Đây có cái shop này đang đổ đi. Không có shop đi. Bỏ túi về nó mùi ấy. Bỏ vào shop ấy. Shop đầy mà. Khuyên ơi, 150 mâm bì bom đám cưới em ạ. Khách đặt 150 mâm đám cưới nhưng mà bị tức là không đến ăn ấy. Giờ mọi người ra đi mua giúp cho người ta đi. Đấy. Thế bây giờ tự lấy hay như nào? Vâng. Tồi lắm anh ạ. Còn ăn đấy mua lẻ thì bán ăn nào? Mua lẻ thì cái món mình không ăn đến. Mua lẻ à chị? Hỏi chủ nhà coi mình sao biết. Chị ơi, mâm là như ảnh hay thực đơn hả chị? Theo thực đơn đây. Chị quay thực đơn cho mọi người nhé. Thực đơn đây mọi người này. Nhiều món cái này. Đây, nhiều món đấy. Cái gì đây không biết nữa. Thôi ăn lấy cái gì về ăn được thì ăn, không thì thôi. Em chả biết nên em quay đây cho mọi người vì phải em nhiều bạn bè để mọi người đến mua nhá. 150 mâm đang nhiều lắm. Bắt nguồn từ đâu mà lấy? Không biết từ đâu mà lấy. Thôi giờ ra cái mâm nguyên. Chứ đừng đâu kìa. Khổ lắm. 150 mâm mì non này thật luôn. Đúng 150 mâm luôn. Đây này, nhìn viễn cảnh mọi người này. Nhìn có khổ không? Thật em làm nghề quán ăn nhưng mà em bom 1-2 mâm em đã chết rồi. Đây một đống mâm. Chả hiểu như nào luôn đấy. Khổ vãi ra. Hả? Hỏi chứ đứng đây mà đến chiều đó. Thì đấy là lấy đi đi. Để con quay tí cho hộp. Sao người ta lấy hộp ở đâu? Họ đưa tủ bỏng hết. Thế thì tùy ở đây. Đuôi à? Hộp đây. Nhiều lắm có. Ra bốc tôi mà ăn quỳnh. Ôi, địa chỉ ở đâu? Nga Trần ơi, ở ngay số một bên cái khách sạn đồi A1 đi em. Khách sạn A1 đấy. Đấy, chị đang ở đây, mọi người đi ra đây mua cho mọi người ta nhé. Địa chỉ đây. Em có địa chỉ đây. Chả biết như nào hết nhưng mà mình cứ đây, lấy đi. Ấy, ai mua được gì thì ra đây mua nhé. Thật thương lắm. Em người ta không bán lẻ đâu mọi người ạ, vì là nhiều mâm quá không chia lẻ được đâu, mọi người cứ ra mua nguyên mâm thôi nhé. Rồi kìa. Đằng Khanh ơi, 500.000 một mâm đang còn nhiều không chị? Sờ lên là hết. Trời ơi Huyền Lương ơi, nhiều lắm đây này. Ngàn ngát, chị cũng không ra bên ngoài quay được đâu. Chị mới đứng ở trong góc này vì nắng quá ấy. Đây này. Mọi người cũng đến mua. Mà mua lẻ thì trả bao nhiêu cũng được. Nên là giống Đấy thì mua lấy lẻ cũng được. Mình lấy đừng có lấy cá, lấy mỗi lấy thức ăn đi, mỗi một thì cá thôi, không ăn được. Khổ lắm. Lấy hộp cũng được. Không ạ. Bom cái nồi 300 còn tức lên tức xuống ý chị nhỉ. Hóa chết mất. Bởi vì thế nên mình cứ hiểu được người ta là cảnh bom của người ta ấy, cho nên thôi
tôm mình cứ ra lấy giúp mua tôm thì giá bao nhiêu điểm. Chị cũng chả biết nữa, chị chỉ biết là mua theo mâm thôi. Đấy, mọi người cứ lấy theo mâm như này thôi này. Có bán lẻ nhưng mà ở bây giờ không có người nhà, cũng không có ai ra để bán lẻ từng mâm, mà chỉ biết là cứ lấy cả set luôn như thế thôi. Đến chiều còn không nghỉ. Ôi trời, đến chiều thì nó hỏng hết mất em ơi. Cứ ra lấy sớm thôi. Nhiều người hỏi cho nên trả lời cho người ta thôi. Giờ cứ đứng đây like. Mua này hỏi giúp mình tôm với giò sốt. Chị không biết, chị cũng chẳng biết nữa. Hiền ơi còn không? Bác Huyền ơi có lấy không? Em lấy cho một mâm này. Bác Huyền ơi đang nhiều lắm, bác ra đây đi. Mua được cái gì thì mua này. Ngay ở khách sạn A1 đấy. Em đang đứng đây. Là mua, thích mua cái gì, thích ăn cái gì thì ăn. Cái đen chắc là trâu gấc đấy. Trời ơi, giá man quá. Đồ này mọi người vẫn đến mua ủng hộ nhiều ấy. Ôi chết mất, chán. Đây đang nhiều lắm rồi. Em thấy nhiều lắm, đang nhiều đồ lắm. Thật lịch sử làm nghề luôn, Phạm Hồng. Đây mọi người nhá, em dơ này. Thực đơn như em với con em đi lấy vào đây. Gà này. Gà luộc này, cá chép này, tôm chao, trâu hấp, giò, thịt sấy, bò xào, mực chiên, trôi tím. Đấy, em thấy giữa mâm nó như thế. Em không biết anh Tuấn ơi. Em chỉ là người đến mua thôi. Em chỉ like lên giúp mọi người thôi. Mọi người lấy đây, mọi người đến từ lấy thôi chứ nhà người ta cũng chả có người để làm. Có biết mâm nào đặt, bàn nào đặt không chị ơi? Không biết, sao không bán theo mâm? Bác Hưng Thành ơi, vẫn bán theo mâm 500.000 một mâm đấy mình bác ạ. Chứ cũng chả bán lẻ bây giờ có ai sắp xếp đồ đâu. Ở đâu? Đặt có người đến bên, đúng rồi Lan Anh ạ. Trang ơi bảo này. Đây này. Sao vậy chị ơi, cố à? Ngọc Anh lấy xong chứ mà cứ vờn như thế. Đây có cái gì đừng đâu. Mua cái gì? Khổ lắm nhỉ. Thì không ai nghĩ được như này để mà mua hộp, mua túi đâu. Ơi, để lấy tiền đây này. Người ta đặt rồi không đến, địa chỉ 500 một mâm. Đúng rồi mà. Đúng rồi Phạm Việt ơi, 500 một mâm nhá. Mọi người ra đây mua giúp cho người ta nhá. Còn rất nhiều lắm. Trời ơi, nhiều lắm. Quá là nhiều đồ luôn. Lỗi. Ăn bá chửa đi mua. Đây. Lấy tiền. Để đây gì đổi thêm hộp xôi. Tiền. Về xong rồi à? Đây là em đang để cho Trang lấy, với lại em ấy cho mấy người qua. Ai lấy thì lấy. Đèn xôi tím kem nó sai quá. Em đứng đây, em cứ đứng đây em lái với mấy cái đồ này. Mọi người ơi, qua giúp đi, mua giúp đi. Tồi lắm, ăn được cái gì thì ăn, không ăn được thì thôi. Đây. Đây em quay những đồ người ta vấn đề như này chắc là ngon đấy. Cũng không sao đâu.
Mọi người ơi, ra mua được cái gì thì mua mọi người ạ. Chết mất. Trang hãy lấy chấm luôn, đồ chấm luôn Trang ạ. Cái chấm xôi. Khổ lắm em ơi, có bị thiêu. Bác Huyền nói chắc là không thiêu đâu. Em thấy giò gà này thì chắc cũng chưa thiêu đâu. Nếu như lấy liền bây giờ, còn mà 5-6 giờ ra lấy thì chắc chắn là nó hỏng đấy. Giờ mình lấy về mình bỏ tủ thì không sao đâu. Ôi Tâm Lê ơi, nhiều lắm, 150 mâm mà em sao hết được. Chị cũng không biết Út ơi. Em like lên như này để mọi người biết nhá, là vẫn đang rất nhiều cố luôn ạ. Rất cực kỳ nhiều cố. Đây, cố nhiều lắm, mọi người cứ qua mà mua đi. Tối uống rượu, Nguyễn Hàng tối uống rượu thật. Thôi ăn được thì ăn, không ăn được thì thôi. Kể đi cũng chả đáng là bao. Bỏ vào cái túi kìa. Lấy vào túi. Khổ vãi sao. Ở gần khách sạn A1 chị Dung ạ. Bỏ đi, bỏ vào đi. Tay o bẩn. Ôi nóng quá. Em đi. Đang xong đi ra đây nhá. Đi ra đây nhá, để quay bên ngoài này xem có còn nhiều cố nữa không cho mọi người đến lấy. Đây vẫn nhiều lắm mọi người, em quay này. Vẫn nhiều lắm, trời ơi, dã man nhiều, cực kỳ là nhiều luôn. Sao mà ế. Học viên bia rượu. Ôi khách đây mọi người mua từng túi nhiều như này về để ăn này. Đấy, mọi người qua ủng hộ đi. Mua được cái gì thì mua đây này. Có nhiều lắm. Cô ơi. Đây nắng. Rạp giữa đường nắng lắm. Trang